tưởng treo lên trên kia. Treo cao hẳn lên cơ. Đây, hơn pháo 500.000 nữa. Pháo Bình Dương ấy, đây là pháo Bình Dương. 500.000 nữa. Đấy, ấy xài. Pháo theo phong cách Bình Dương. Cho lên cho phố biết là đây là đốt pháo ở đâu. Lạ Pháo luôn. Tân Uyên Lai Châu. Vẫn nổ đúng không? Đấy là pháo Tân Uyên chứ phải không? Pháo Tân Uyên Lai Châu. Pháo này sốt ruột quá, pháo này phải pháo này phải 3 ngày Tết mới nổ hết. Bắn 15 phút mà, bắn đúng 15 phút. Nổ đúng 15 phút mới hết. Hết bắn vào. Kìa. Xe cẩn thận. Mùi à? Rồi, có không khí rồi. Bi. Sao Đấy, mà vẫn Bi bất ổn đấy Bi. Thả ra thì là Bi đơ. Đấy. Ôi bé, nặng không? Nó nặng quá.